Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo sơ mi hoặc tiết lưới ô vuông như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu để mình sử dụng đó là len canxi nặng 125g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 2,5 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc mặt thứ nhất, và để móc trước hết là các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên, sau đó thì gài lên tổng cộng là 58 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 58 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất, và để móc dòng thứ nhất trước hết là các bạn sẽ gài lên 5 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 8 chân móc xích đầu tiên, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8. Đâm kim móc vào chân mũi thứ 9 này và móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, 1 và 2, bỏ qua 2 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép kế tiếp. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, bỏ qua 2 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc trước là các bạn sẽ gài lên 5 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi, đó là chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư này và móc lên một mũi móc kép. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, bỏ qua 2 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một ô vuông cuối cùng, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một ô vuông cuối cùng như này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, 1 và 2. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba, tính từ trên tính xuống trong tổng số 8 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã bỏ qua, và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi, cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 43, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 43 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là gài lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua tạo phần cổ áo, và để tạo thì các bạn sẽ giảm số vuông cho phần rì nằm ở phía bên tay trái, và cụ thể cách tạo sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại, sau đó thì bỏ qua 2 ô vuông đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của ô vuông thứ ba, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi đầu tiên của ô vuông thứ ba này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua 2 chân mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã giảm xong một ô vuông cho dòng thứ 44 rồi. Bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 44 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 45, và cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một ô vuông cuối cùng, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn móc và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã giảm xong một ô vuông cho dòng thứ 45, và các bạn đã móc xong dòng thứ 45 rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 46 và 47, và ở mỗi một bên phần rì nằm ở phía bên tay trái của dòng thứ 46 và 47, các bạn sẽ giảm đi một ô vuông, và cách giảm sẽ tương tự giống như là dòng thứ 44 và 45 mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 47 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 47 rồi thì các bạn đã móc xong phần giảm mũi, và bắt đầu từ dòng thứ 48, 49 và 50 thì các bạn sẽ giữ nguyên số vuông cho mình
Và cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là tổng số ô vuông mà các bạn giữ nguyên là 13 ô vuông, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 50 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 50 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Ok, như vậy là các bạn đã móc xong mặt thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc mặt thứ hai, và cách móc sẽ tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là bên phía giảm mũi, các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía ngược lại so với lại mặt thứ nhất. Và ở đây là mình đã móc xong mặt thứ hai rồi. Và sau khi mà các bạn đã móc xong mặt thứ hai, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc mặt thứ ba, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Để móc trước là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, sau đó thì gầy lên tổng cộng là 118 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 118 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 5 mũi móc xích nữa. Sau đó các bạn sẽ bỏ qua 8 chân móc xích đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ 9 và móc lên một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, đó là đầu tiên các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, bỏ qua 2 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc dòng thứ hai, và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ làm lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ hai của mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là tổng số ô vuông sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 39 ô vuông, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 50 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 50 rồi thì các bạn đã móc xong mặt thứ ba. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối ba mặt này lại với nhau, và để nối trước là các bạn cần phải chia mặt thứ ba này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba, và mỗi phần là gồm có 13 ô vuông. Và để nối phần vai thứ nhất thì các bạn sẽ nối phần thứ nhất của mặt thứ ba với lại mặt thứ hai, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Và các bạn sẽ dùng cái sợi len đang móc mặt thứ ba để nối phần vai thứ nhất này luôn. Và để nối trước hết là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba trong tổng số 5 mũi móc xích của mặt thứ hai là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo chân mũi đầu tiên của mặt thứ ba qua chân mũi đầu tiên của mặt thứ hai này và móc lên một mũi móc xích. Tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mỗi mặt và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là đến phần lỗ kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của hai mặt và móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một phần lỗ. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu làm lại các bước, đó là đối với chân mũi thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc đơn, còn đối với phần lỗ thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một phần lỗ, và các bạn sẽ làm lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần vai thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua nối phần vai thứ hai, và cách nối sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua nối hai phần rì nằm ở hai bên. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần rì nằm ở phía bên tay trái trước nha, và các bạn sẽ bắt đầu nối từ dòng thứ 30 cho đến hết dòng thứ nhất, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 30 thuộc hai mặt, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua hai chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 30 thuộc hai mặt và móc lên một mũi móc đơn. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nào ở các chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên ở phần thân áo, đó là các bạn đã móc lên bằng các mũi móc kép. Thì một chân mũi các bạn sẽ đâm kim móc vào phần giữa của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép. Như vậy bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi mặt và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Như vậy là các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay trái rồi. Với phần rì nằm ở phía bên tay phải, cách nối cũng sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay trái như mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay phải nha. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lọt lại mặt phải của phần móc. Sau đó thì chuyển qua móc hai phần tay áo. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái trước nha. Để móc trước là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân một của điểm giao nhau của mặt thứ hai và mặt thứ ba thuộc dòng thứ 30 là nằm ở đây. Sau đó dùm len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân một của điểm giao nhau này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 5 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua chân mũi nằm ở chính giữa của mũi móc kép, đâm kim móc vào chân mũi nằm ở phần đầu của mũi móc kép và móc lên một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, bỏ qua chân mũi nằm ở chính giữa, đâm kim móc vào chân mũi nằm ở phần đầu của mũi móc kép và móc lên một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại một chân mũi như thế này rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó bỏ qua chân mũi cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba trong tổng số 5 mũi móc xích và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc trước là các bạn sẽ gầy lên 5 mũi móc xích, sau đó xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua hai chân mũi móc xích, đó là chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư này và móc lên một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai của phần thân áo mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại hai chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại hai chân mũi cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua hai chân mũi cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và để móc trước là các bạn sẽ gầy lên 5 mũi móc xích, sau đó xoay ra mặt ngồi của phần móc. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, với các dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba như mình đã hướng dẫn. Và tổng số ô vuông sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ được giữ nguyên là 40 ô vuông, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 14 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân tay áo, và ở dòng thứ 15 này thì các bạn sẽ móc phần viền tay áo, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, sau đó xoay ra mặt ngồi của phần móc. Và bắt đầu từ phần lỗ đầu tiên này thì các bạn sẽ lặp lại các bước, đó là đối với phần lỗ thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, còn đối với chân mũi thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc kép trên một chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết phần lỗ cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần tay áo thứ nhất rồi. Với phần tay áo còn lại cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần tay áo thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần cổ áo, và các bạn sẽ bắt đầu móc từ phần rì nằm ở phía bên tay phải, sau đó thì vòng qua phần rì nằm ở phía bên tay trái, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần rì nằm ở phía bên tay phải, sau đó thì dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đối với phần lỗ vuông thì các bạn sẽ móc liên tục
2 mũi móc kép cùng một phần lỗ. Còn đối với chân mũi thì các bạn sẽ móc lên 1 mũi móc kép. Tiếp theo đó là phần thân áo nằm ở phía trên thì một chân mũi các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần giữa của mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của phần rì nằm ở phía bên tay trái. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của phần rì nằm ở phía bên tay trái rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi, mỗi một bên phần rì các bạn sẽ tăng thêm một chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích, sau đó xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc thêm một mũi móc kép nữa. Như vậy là các bạn đã tăng mũi xong rồi. Và bắt đầu từ chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng của mũi móc xích thứ ba này và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi, cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Đó là ở mỗi một bên phần rì các bạn sẽ tăng thêm một chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 8 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần cổ áo rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc 2 phần viền áo. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền áo nằm ở phía bên tay trái trước nha. Và các bạn sẽ bắt đầu móc từ dòng thứ nhất cho đến hết dòng thứ 43. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba tính từ trên tính xuống của phần rì nằm ở phía bên tay trái. Sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi móc xích thứ ba này cho mình. Tiếp theo đó là gài lên 3 mũi móc xích. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nằm ở phần giữa và phần đầu của mũi móc kép và móc lên các mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ 43 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc trước là các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích, sau đó xoay ngược phần móc lại, và bắt đầu từ chân mũi thứ hai trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại. Thì như vậy là các bạn đã móc xong phần viền nằm ở phía bên tay trái rồi. Với phần viền còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần viền nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là các bạn sẽ bắt đầu móc từ dòng thứ 43 cho đến hết dòng thứ nhất, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền còn lại nha. Ok, bước cuối cùng đó là các bạn sẽ khâu 5 hạt nút vào phần rì nằm ở phía bên tay phải. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo sơ mi họa tiết lưới ô vuông như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.